Xin chào các bạn thân mến. Trong video hôm nay mình muốn kể về cộng đồng người Việt ở Nga và về những người Việt đầu tiên sang Nga thế kỷ trước. Sự phát triển kinh tế, xã hội nhưng khó học của nước Việt Nam đã tạo ra luồng di cư mạnh mẽ. Ở giai đoạn hiện nay, nếu không tính dịch bệnh Covid-19 thì di cư quốc tế ngày càng trở nên đáng kể. Việt Nam do có cơ cấu dân số trẻ, có tiềm năng, những khóa học rất là cao. Sau khi chính phủ Việt Nam bắt đầu tiến hành chính sách đổi mới nhằm xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, kinh tế Việt Nam đã dần nhập hội vào kinh tế thế giới. Việc này đã ảnh hưởng đến thị trường lao động của Việt Nam. Biên giới Việt Nam trở nên thông thoáng hơn sau khi Việt Nam gia nhập vào ASEAN vào năm 1995 và WTO vào năm 2007. Loại hình di cư chính từ Việt Nam không còn là vì mục đích nhân đạo mà là du lịch, lao động, giáo dục, thương mại, kết hôn. Số lượng công dân Việt Nam sinh sống ở nước ngoài ngày càng đông. Vì vậy, từ năm 1990 đến năm 2017, nó đã tăng hơn gấp đôi lên tới 2,8 triệu người. Con số này chiếm gần 3% tổng dân số của Việt Nam. Phần lớn người Việt sống ở Hoa Kỳ, Úc, Canada, Pháp, Hàn Quốc, còn nước Nga thì đứng thứ 18, vị trí hơi thấp. Mặc dù Việt Nam đã đạt được những thành công đáng kể gần đây trong việc khắc phục đói nghèo, giảm thất nghiệp, công nghiệp hóa và phát triển ngành dịch vụ, tốc độ tăng trưởng kinh tế của nước vẫn chưa đủ cao so với tốc độ tăng lực lượng lao động. Việt Nam tiếp tục là một khu vực dư thừa lao động. Trong giai đoạn từ năm 2010 đến năm 2017, số lượng công dân Việt Nam nhập cảnh vào Liên bang Nga đã tăng hơn 1,5 lần. Người Việt bắt đầu khám phá nước Nga vào đầu những năm 1920 và một trong những người đầu tiên đến thăm nước Nga là Chủ tịch Hồ Chí Minh. Kể từ lúc thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Nga vào tháng 1 năm 1950, Liên Xô đã cung cấp Việt Nam các trang thiết bị kỹ thuật quân sự, các cố vấn quân sự và góp phần vào chiến thắng của Bắc Việt Nam vào những năm 1965 đến 1975. Sau đó, từ năm 1981 đến năm 1991, nhiều công dân Việt Nam sang Liên Xô để lao động và học tập. Tuy nhiên, luồng người Việt sang nước Nga giảm mạnh với sự sụp đổ của Liên Xô và cuộc khủng hoảng kinh tế cuối thế kỷ 20. Vào những năm 2000, số người Việt nhập cư vào Nga bắt đầu tăng trở lại. Vào đầu thế kỷ 21, Việt Nam vẫn nằm trong số 10 quốc gia là nhà cung cấp lao động chính cho nước Nga, đứng sau Trung Quốc, Ukraine, Uzbekistan, Thổ Nhĩ Kỳ, Kyrgyzstan, Moldova và Tajikistan. Khoảng 80% người Việt nhập cư vào Nga chủ yếu làm việc trong lĩnh vực thương mại, bán buôn, bán lẻ và dịch vụ sửa chữa. Có thể phân loại người Việt ở Nga như sau: 6 nhóm. Nhóm thứ nhất là những người Việt lao động qua Nga làm việc theo thỏa thuận song phương. Nhóm thứ hai là doanh nhân Việt Nam sang Nga theo giấy phép. Nhóm thứ ba là sinh viên người Việt sang để đào tạo nghề dựa trên các hiệp định song phương. Nhóm thứ tư là sinh viên và nghiên cứu sinh thông qua trao đổi giữa Việt Nam và Nga. Thứ năm là vợ hoặc chồng của người Nga. Và thứ sáu là người nhập cư bất hợp pháp. Phần lớn người Việt sống ở thủ đô Moscow. Họ thậm chí có quán riêng gần ga tàu điện ngầm Akademicheskaya. Ngoài ra còn có đông đảo người Việt sống ở thành phố Saint Petersburg và Vladivostok. Người Việt di cư không tạo ra các khu định cư ở nước Nga giống như ở các nước khác trên thế giới. Hầu hết họ không có quốc tịch Nga. Số người Việt sinh sống ở nước Nga không ổn định và thay đổi liên tục. Hiện tại theo thống kê mà mình tìm được trên mạng, ở Nga có khoảng từ 100 đến 150.000 người. Dịch bệnh Covid đã ảnh hưởng rất nhiều đến mọi người ở nước Nga, đặc biệt là người Việt.
nhưng cộng đồng người Việt tương trợ nhau rất tốt. Có nhiều người nghèo nhưng họ được hỗ trợ bởi các quỹ khác nhau do người Việt tạo ra. Trước khi dịch bùng phát ở Nga hồi tháng 3 thì người Việt không chạy về nước để tránh dịch mà hỏi lại Nga, vì ai cũng nghĩ là khả năng dịch phát triển cao hơn ở Việt Nam so với Nga. Sau khi dịch bệnh bắt đầu lan rộng ở Nga thì người Việt không thể bãi về nước nữa được. Cảm ơn các bạn vì xem video của mình và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo nha. Hãy cho mình biết chủ đề mà các bạn quan tâm về nước Nga để mình làm video mới.